còn vui, biết chưa kịp khui cứ hết mình. Chuyện khi từ từ tính sao, mẹ cha đừng lo, tương lai sẽ có con rể ngoan hiền cùng đàn cháu thơ. Đi đâu ai cũng hỏi tới bao giờ mày kết hôn. Hỡi ơi lo chi sớm, mới 30 từ từ tính sao. Chỉ một câu hỏi suốt ngày hỏi tới hỏi lui, còn ở bên ai thế nào là chuyện của tôi. Mình còn ham chơi quá trời, bạn bè nó kêu coi chừng ngày mai lấy chồng. Ê đừng nói xui, cuộc chơi còn vui, biết chưa kịp khui cứ hết mình. Chuyện khi từ từ tính sao, mẹ cha đừng lo, sao
lẽ theo cái tục của người ông bà sao bên kia về bên đây cũng không có gì, thay phòng tổng tay là cũng bầu thai của anh này và nên là bên về đến bên gái nói chung là xin giới thiệu luôn, ở đây là đây là thể hiện sự hạnh phúc sức khỏe giữa hai đứa tương lai sau này. Đưa đò với nhau làm ăn thành đạt hơn nữa sau này, giữa hai bên liên kết tay về và sau này là ở đây tôi đề nghị bên họ trai cũng cảm ơn sự tiếp đón của bên họ gái tại phút này, nói chung là cuối cùng có gì hơn chúc sức khỏe hai bên sức khỏe thành công của một người và tổ chức đám cưới hôm nay được thành công, xin cảm ơn hai hồng vỗ tay này. À, bây giờ mình nghe bên chàng gái nè đáp lại nè. Sau này bên nhà gái lỡ xuất sắc thì bên nhà trai thăm hỏi và bỏ qua, thì bên nhà gái cũng có gì đâu tập trung sau. Trong tương lai còn chúng ta cho dù gái trai
chỉ trong yêu ơi, hạnh phúc ấy chẳng bao giờ xanh lòng. Này cảm ơn nhé chồng ơi, này cảm ơn nhé chồng ơi, anh bên em dù bao nhiêu khó khăn, anh quan tâm trong lời thở than. Này cảm ơn nhé chồng ơi, này cảm ơn nhé chồng ơi, bao yêu thương dành cho anh thế thôi, em sẽ mãi mãi cho anh được vui. Này cảm ơn nhé chồng ơi, này cảm ơn nhé chồng ơi, anh bên em dù bao nhiêu khó khăn, anh quan tâm chẳng lời thở than. Này cảm ơn nhé chồng ơi, này cảm ơn nhé chồng ơi, bao yêu thương dành cho anh đã thôi, em sẽ mãi mãi cho anh được vui. Chồng ơi, nhớ là sẽ mãi bên cạnh chồng, chúng ta không xa rời nhau chồng nhé. Nếu như em nói thương anh thì thôi mình hãy cứ nhanh
để lâu thằng khác nó dành. Bao lâu nay cô đơn anh đang chán ngay, chờ mong ngày ta cưới nhau để trái tim lại vui vầy. Ngày mình bên nhau, nhau, nhau sẽ không còn xa, xa đâu thương em anh thề, đến khi bạc hai mai đồng. Ngày mình trong tay, tay, tay chỉ không nồng say, say, say giấc mơ nồng cháy, là ngày vui mình hôm nay. Nâng ly lên chúc cho tình thống nhai, ban chúc cho đôi mình răng lòng ban đầu. Em ơi chúng ta phải mau mau lên thế cho ông bà sang năm có cháu ấm bồng. Hey, ai muốn cưới à? Có ai muốn cưới không? Ai muốn cưới đưa tay cao lên luôn nha. Yeah, cho những cặp đẹp đôi baby. Yana love you, Yana see you, everybody hands up. Em ơi nếu như em nói thương anh thì thôi mình hãy cưới nhanh, để lâu thằng khác nó dành. Bao lâu nay cô đơn anh đang chán ngay, chờ mong người ta cưới nhau để trái tim lại vui vầy. Ngày mình bên nhau, nhau, nhau sẽ không còn xa, xa đâu thương em anh thề, đến khi bạc hai mai đồng. Ngày mình trong tay, tay, tay chỉ không nồng say, say, say giấc mơ nồng cháy, là ngày vui mình hôm nay. Nâng ly lên chúc cho tình thống nhai, bên chúc cho đôi mình răng lòng bắt đầu. Em ơi chúng ta phải mau mau lên để cho ông bà sang năm có cháu ấm bồng. Bồng là em bé bồng bồng, hai má hồng hồng là con của chúng mình. Bồng là em bé bồng bồng, hai má hồng hồng là một cặp song sinh. Nâng ly lên chúc cho tình thống nhai, bên chúc cho đôi mình răng lòng bắt đầu. Em ơi chúng ta phải mau mau lên để cho ông bà sang năm qua cháu ấm bồng. Một lần nữa nha, let's go. Sẽ là vợ chồng, tương lai mình sẽ có đứa con thơ ngoan nghiền. Từ nay anh hứa cày bừa dành dùm để lo hạnh phúc ta sau này. Hôm nay đám cưới của đôi mình rộn ràng vui ghê nè. Hai bên hò hàng đến chúc phúc cho mình thành đôi. Bà con lo xóm đến mừng cho ngày vui của chúng ta, nhàn nhạc mà lên hát mừng cho ngày xuân này ngắn ngủi không chờ được nữa, anh ế cũng lâu rồi. Ra duyên mượn tình thông gia để lo hạnh phúc sau này của hai ta. Yêu em cái tên nó ngoan hiền, bà con lối xóm nó đưa mình học ghê. Vì mình thương nhau tính đến chuyện mai sau, chào câu anh đón đưa mình về bên nhau. Hôm nay đám cưới của đôi mình rộn ràng vui ghê nè. Hai bên hò hàng đến chúc phúc cho mình thành đôi. Bà con lối xóm thank you.
Kính thưa tất cả quý vị, hai họ cùng với khách quý, chúng ta đã và đang có mặt trong buổi tiệc sự kiện lễ Vu Quy. Và chúng ta về đây để cùng chung vui, đặc biệt cùng chúc phúc cho cặp đôi song hỷ, đó là cô dâu Thị Kim và chú rể Văn Hiếu. Thưa quý vị, ngày hôm nay là ngày 10 tháng 9 2022 và nhằm ngày 15 tháng 8 năm âm lịch, và nhân ngày lành thân tốc được sự thống nhất giữa hai bên gia đình và sự đồng tình hợp ý của cặp đôi hạnh phúc. Và cũng cảm ơn chính quyền địa phương đã ưu ái long trọng tổ chức đại tiệc lễ Vu Quy. Và cô dâu và chú rể của chúng ta trải qua rất là nhiều năm tìm hiểu, hẹn hò và yêu thương, và cuối cùng cái tình yêu ấy đã được chín muồi, thưa quý vị. Và người ta nói yêu nhau tháng đợi và năm chờ ngày vui, ngày cưới,
bây giờ là đây. Và đây là các khoảnh khắc mà cặp đôi hạnh phúc của chúng ta ước ao từ bấy lâu đây. Cũng là niềm vui hạnh phúc của tất cả quý vị, chúng ta cũng đông đủ hội tụ về đây. Và ngay lúc này không làm mất thời gian của tất cả quý vị, xin mời tất cả anh chị em chúng ta cùng hướng mắt về cộng hoa rất là tuyệt vời. Và chúng ta cùng dành những cái tình cảm thật là ý nghĩa hơn. Và người ta nói ngày xưa vâng đám cưới thì pháo nổ rộn vang. Và hôm nay chúng ta cùng thay cho những cái tiếng pháo ấy và hãy vang lên những cái tràng pháo tay thật lớn, thật rộn rã để cùng chào đón sự hiện diện lộng lẫy của cặp đôi hạnh phúc. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng vang lên những tràng pháo tay thật lớn để chúng ta cùng chào đón hiện diện của cặp đôi Thiên Kim và Chú Rể Văn Hiếu. Em sẽ là ông Vân Kim Bến à. Và chúng ta có thể thấy được rằng trên sân khấu này đây là cặp đôi hạnh phúc sẽ cùng ra mắt toàn thể quý vị các tình yêu đích thực, các tình yêu vun cũ nhất của mình. Và có được ngày trọng đại hôm nay chắc hẳn những người tôn vinh và quý giá nhất của chú rể và cô dâu, chúng tôi xin được kính giới thiệu và lắng trọng kính mời. Đó là về tư gia hai bên gia đình, tư gia họ nhà gái xin được trân trọng kính mời hiện diện ba mẹ của cô dâu ạ. Chúng ta cùng vui lòng bước lên sân khấu, vinh dự là chủ hôn họ nhà gái. Và tư gia họ nhà trai xin được kính mời hiện diện ba mẹ của chú rể ạ. Chúng ta cùng vui lòng bước lên sân khấu ạ. Vâng, kính thưa tất cả quý vị hai họ cùng với anh chị em thân mến, phải nói hôm nay rất là vui mừng hồi hộp. Hôm nay sum họp chỉ chúc mừng quý vị tình trong một khắc thì nghĩa dài trăm năm. Dâu cũng là con, già rể cũng là con phải không ạ? Và các tình cảm rất là nồng ấm, rất là sâu sắc mà tất cả quý vị khách quý chúng ta tặng cho đại gia đình ngày hôm nay. Và thay lời cảm tạ và thay lời cảm ơn chân thành, chúng tôi xin được mời chú rể cô dâu hai bên gia đình chúng ta cùng bày tỏ một cúi đầu chào để thay lời cảm ơn chân thành nhất của mình. Và hai bên gia đình nào, chú rể cô dâu của chúng ta hãy cùng mang đến một cúi đầu chào rất là thân mật. Hai, ba. Vâng, tình thương giữa hai bên gia đình cũng như chú rể và cô dâu quý vị. Và tất nhiên chúng ta cùng đến với một nghi thức đầu tiên sẽ diễn ra trên sân khấu. Xin mời chú rể cùng với cô dâu của chúng ta cùng tiến tới bàn thắp ly để cùng chinh phục và khai mạc diệu hồng trong ngày cưới của mình. Mời hai em chúng ta cùng tiến tới bàn thắp ly ạ. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Biển cả thanh thang quý vị và cha là gồng núi cao sang giữa đời phải không ạ? Tiếp theo mời cặp đôi hạnh phúc của chúng ta cũng cầm ly nè. Và trước khi chúng ta cùng cạn ly với đại gia đình, chúng tôi xin mời thông gia hai họ chúng ta cùng tiến tới một bước nào. Hai bên gia đình hai sư gia chúng ta tiến tới nè để chuẩn bị cạn ly nè. Tiến tới một bước ạ. Và tất cả quý vị chúng ta cùng mừng hạnh phúc cho đại gia đình, mừng rể Thảo và cô dâu Hiền. Và chúng ta và hai bên sư gia chúng ta cùng cá ly. Vâng, chúc cho mối tình thông gia nồng ấm, gắn bó dài lâu. Kính thưa tất cả quý vị, vừa rồi chúng ta vừa đến với cũng như buổi tiệc khai mạc diệu hồng trong ngày cưới. Chúng tôi cũng xin được khép lại tại đây. Cảm ơn tất cả quý vị khách quý chúng ta đã cùng chứng kiến những các khoảnh khắc đẹp nhất mà bên gia đình gửi cho tất cả quý vị. Chú rể của dâu của chúng ta còn đồng lại trên sân khấu và sẽ nhận món quà bổ sung đến từ anh chị em có mặt tại đây. Mời hai họ của chúng ta sẽ cùng trở về với bàn tiệc để cùng nâng những ly bia và chúc mừng tất cả quý vị khách quý có mặt tại đây.
Hôm nay thì trong ngày vui trọng đại của cặp đôi hạnh phúc thì bên gia đình đã có tổ chức buổi lễ gia tiên trong nhà, những cái tình cảm ấy, những cái phần quà để gửi những cái lời chúc phúc, cũng như hai bên gia đình đã gửi gắm cho cô dâu và chú rể phía trước hương đường với lễ gia tiên mà bên gia đình đã sắp xếp vừa rồi. Và đây là phần quà bổ sung tiếp theo, chúng tôi xin được mời phần quà anh Sĩ ạ. Kính thưa tất cả quý vị, phần quà của anh Sĩ đại diện đó là một cháu gái rất là dễ thương gửi gắm đại diện cho phần quà anh Sĩ ạ. Thì với phần quà đó chúng tôi cũng xin được khép lại chương trình khai mạc Diệu Hồng Lễ Vũ Nguyên. Xin mời cặp đôi phúc của chúng ta hãy cùng trở về với bàn tiệc thân yêu cùng với tất cả quý vị khách quý, chúng ta cùng nâng những ly bia để cùng chúc mừng sức khỏe ạ. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơm. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thơm. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, cháu đẻ bầu, mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1, 2, 3 vô. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân giai.
nhân tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc, mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu mấy chục đêm qua tôi.
em là má, một con anh là sau này, muốn em là con, một tiếng má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường, phù thề giao mãi, đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, thế nên anh phải cố gắng. Bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má, cũng có anh là sau này. Muốn em là con, một tia má anh lâu bãi thiên đình, nhị bãi cao đường, phù thề giao bãi, đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Em ơi nói nghe nè, người quê mình chân chất đừng nhà anh cứ đi bằng chân đất. Không sao, trưởng đàn thần nhất lũ nhóc mang bên giống qua đàn cần tất. Lâm vô miền Tây không có như còn phải dễ, chỉ cần gật đầu anh luôn luôn cho phải lễ. Ba con lỗi sớm hầu bao em tai ghế, một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga ghế, dậy đi nè, dậy ăn cái gì cho nó. Một mình lần xe qua tới thưa mẹ cha, một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh, treo xuống Ba La, ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta. Được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má, một con anh là sau này. Muốn em là con, một tia má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường, phù thề giao mãi, đêm nay ta say ta mãi. Qua ngàn vạn năm giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em, không một câu dối gian. Muốn em là má, một con anh là sau này. Muốn em là con, một tia má anh lâu dài. Nhất bái thiên đình, nhị bái cao đường, phù thề giao mãi, đêm nay ta say ta mãi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
hôm nay xe hoa đưa em về, theo anh đi mai đây đô la sẽ mua xe hơi cho em thề. Xây nhà xanh nhất sớm, căn villa đê mê, không quan tâm khen chê em thích là nhất ở cái làm luôn. Đêm nay tân hôn em mê, chơi đi lo gì em mê, qua mai hai tay chung đôi bên nhau anh nên làm ra em mê. Chơi luôn lo gì mưa rơi, anh đây xây nồi yêu chơi nên từ đây em ấm đưa anh về dân tương lai vàng tươi. Chiều là anh ghé qua hỏi thăm mà bác trai cho anh cưới em về, là hết năm nay anh hốt em liền. Nhà đàn châu đã nuôi mấy năm mà bán đi luôn để gước em về, sắm cho em vàng cây nhân tương. Nếu đã thích nhau rồi một câu tới luôn thôi nè, hai ta sẽ càng nhiều đám say. Nhà hai bên ai vui mừng chị ba nói mất rừng rừng, ôi con dâu nhà ai xinh quá. Rồi sao anh thương em quá xá luôn hôm nay, hồi thương em quá xá quanh luôn ngày đêm. Cô dâu xinh nhất đó chính là em, vì anh đây thương em quá xá nên ơi về sao. Anh nhau bốn bánh cho em trồng rau, mua thêm máy bay cho em nhé. Rồi sao?